Chương 30, chuyển hướng chú ý. Mặc dù Phinia đã đồng ý lời mời của Thong Cút và nói rằng sẽ cùng Bua đi ăn tối với anh ta, nhưng cuối cùng cô ấy đã không cùng Bua bước vào nhà hàng. Bởi cô ấy nghĩ rằng nên để Bua trò chuyện một mình với anh ta, có lẽ sẽ thu thập được nhiều thông tin giá trị hơn. Vì vậy mà Phinia đã ngồi chờ Bua trong chiếc xe hơi màu đen, vừa chờ vừa nhớ lại cảnh Bua đến, xin phép mình, không nhịn được mà khóe môi vô thức cong lên. Có vẻ như Bua lo lắng cô ấy sẽ hiểu lầm, và dường như đây là một tín hiệu vô cùng tốt, cho thấy những nỗ lực của cô ấy đang phát huy hiệu quả. Chắc là sẽ không có vấn đề gì chứ? Phinia một lần nữa xác nhận lại trước khi dừng xe. Nếu cần tôi vào cùng thì nói nhé. Không sao đâu mà, Bua trả lời, cũng chỉ là một bữa ăn thôi, sẽ không có chuyện gì xảy ra đâu. Nếu cảm thấy có gì đó không ổn, phải lập tức ra ngoài, nhớ chưa? Được rồi, tiến sĩ Phinia. Bua đáp lời một cách chắc chắn. Khi xe dừng lại, Bua quay người, hôn chụt lên má Phinia một cái, trước khi bước xuống xe còn nói cảm ơn Phin nhé. Phinia ngẩn người trước nụ hôn bất ngờ, theo phản xạ đưa tay chạm lên má vừa bị hôn, không kìm được mà nở một nụ cười vô cùng rạng rỡ. Mối quan hệ thân mật giữa cô ấy và Bua đã phát triển đến mức này rồi, nhưng chỉ với một nụ hôn lên má thôi, Phinia vẫn cảm thấy bản thân dường như lập tức đánh mất lý trí. Có lẽ điều này chính là vì bởi mức độ nghiêm túc trong mối quan hệ của họ đã không còn là sự tùy tiện giữa bạn bè nữa. Việc Bua xin phép cô ấy trước khi đi gặp ai đó, hay nụ hôn vừa rồi, dường như đều cho thấy rằng Bua đã bắt đầu tin tưởng cô ấy. Nghĩ đến đây, Phinia không khỏi thở phào nhẹ nhõm. Những tháng qua đã xảy ra quá nhiều chuyện, đặc biệt là những thay đổi trong mối quan hệ với người bạn cũ này. Mặc dù ban đầu giữa họ có chút khúc mắc, nhưng sau những biến cố, mối quan hệ giữa hai người đã trở nên sâu sắc hơn rất nhiều. Bua bước vào nhà hàng, nơi có bầu không khí yên tĩnh, rất phù hợp với buổi tối thứ 6 thư thái này. Cô nhìn thấy Thong Cút đã chờ sẵn, liền đi thẳng đến chiếc bàn bên trong, đó là một khu vực rộng rãi. Lúc này, trong nhà hàng không có nhiều khách, chỉ có 2 đến 3 nhân viên phục vụ đang làm việc. Chào thầy Thong Cút, Bua lịch sự chắp tay chào hỏi. Thong Cút cũng đứng dậy đáp lễ. Mời em ngồi, Bua. Thong Cút nhiệt tình nói, còn đi đến kéo ghế cho Bua. Cảm ơn, Bua nói rồi ngồi xuống. Em đi một mình à? Vâng, tiến sĩ Phinia có chút việc gấp, tôi sợ hủy hẹn sẽ khiến thầy khó xử, nên quyết định tự mình đến đây. Rất cảm ơn em vì đã đến. Thong Cút mỉm cười nói, sau đó cũng ngồi xuống. Em muốn ăn gì thì cứ gọi nhé. Vâng, cảm ơn. Bua nhỏ giọng cảm ơn, sau đó cầm thực đơn lên xem, lật qua lật lại, rồi gọi vài món. Không lâu sau, các món ăn lần lượt được mang ra. Lúc đầu, anh còn tưởng em sẽ không trả lời tin nhắn của anh. Thong Cút cười nói, liên lạc với em đúng thật là không dễ dàng gì. Thật ngại quá, gần đây tôi bận đến mức tối tăm mặt mày. Bua giải thích, hầu như không có thời gian xem điện thoại, chuẩn bị bài giảng đã chiếm hết thời gian rồi. Buổi triển lãm hôm đó có rất nhiều người quan tâm, Thong Cút nhớ lại lần gặp Bua vừa rồi. Hơn nữa, viện nghiên cứu của các em cũng có rất nhiều mẫu vật rất thú vị đấy. Giáo sư cũng đang có ý định thu thập thêm, sau này chắc chắn sẽ còn nhiều mẫu vật mới được đưa về. Bua nói, mỗi khi có mẫu vật mới, em có thể thông báo với anh không? Thong Cút hỏi với vẻ hứng thú, anh cũng muốn có cơ hội được xem chúng. Giáo sư chắc hẳn đã từng thấy không ít thứ tương tự rồi, phải không ạ? Bua hỏi. Thong Cút chỉ mỉm cười đầy ẩn ý, không đáp, ánh mắt thoáng hiện lên vẻ dò xét. Bua cũng không né tránh ánh nhìn của anh ta. Đúng là đã thấy qua một số thứ, nhưng các di vật đến từ Ai Cập không thường gặp. Anh ta đáp, có vẻ như đang suy tư điều gì. Hơn nữa, những di vật kiểu này ở đây không được chú ý nhiều, chỉ có một số ít người thỉnh thoảng nhắc đến thôi. Anh ta nói tiếp vậy, tiến sĩ Phinia có ý định bán mẫu vật điêu khắc hình bọ hung đó không? À, Bua giả vờ trầm ngâm, Phinia có nói muốn xem giá thầy đưa ra có hợp lý hay không? Nếu thực sự có ý định bán, anh có thể giúp em tìm người mua. Anh ta nói, lúc này Bua mới hiểu, hóa ra anh ta không có sẵn khách hàng, mà phải chờ đến khi có hàng mới đi tìm. Điều này cho thấy anh ta trong lĩnh vực này hẳn phải quen biết không ít người. Người có thể tìm được người mua những di vật. Thường bản thân cũng sở hữu không ít, còn về nguồn gốc các vật sở hữu đó có hợp pháp hay không, thì lại là chuyện khác nữa. Thực ra, Phinia đã có không ít người liên hệ rồi. Bua vờ như bình thản nói, cố ý làm cho sự việc trở nên hấp dẫn hơn. Nhưng cô ấy vẫn chưa đưa ra quyết định, nghe nói bạn bè của cô ấy hiện vẫn đang theo dõi tình hình. Tôi đoán số người quan tâm ở đây chỉ đếm trên đầu ngón tay, chứ chưa nói đến việc có người sẵn sàng mua. Tại sao thầy lại nghĩ như vậy? Bua tò mò hỏi. Sự quan tâm đến văn hóa Ai Cập cổ đại ở đây mới chỉ nổi lên trong vòng 10 năm trở lại. Anh ta vừa nói vừa chậm rãi đưa cơm trắng nóng hổi vào miệng. Đây là một sở thích rất kén người. Hơn nữa, việc giao dịch những vật phẩm này cần có chuyên gia thẩm định, lại thêm phí trung gian. Nên giá cả chắc chắn không hề rẻ. Tôi thật không ngờ trong nước còn có người quan tâm đến chuyện này. Vẫn sẽ có một số người chứ. Anh ta mỉm cười, đơn giản nói, càng bí ẩn thì càng hấp dẫn. Nó có vẻ rất huyền bí mà. Đúng vậy thật, Bua mỉm cười phụ họa, tôi không biết nhiều về lĩnh vực này. Thong Cút chỉ gật đầu tỏ vẻ thấu hiểu. Vậy ngoài vật phẩm khắc hình bọ hung ra, còn có món nào khác được giao dịch không? Bua tiếp tục hỏi, tỏ vẻ khá tò mò. Cũng có một vài món. Anh ta vừa nói vừa múc cho Bua một bát canh chua cay nóng hổi, đồng thời gắp một con tôm lớn đến cho cô. Sao em lại hỏi chuyện này? Thực ra tôi cũng không rõ. Bua giải thích, nhưng Phinia mang về khá nhiều thứ từ Ai Cập, tôi nghĩ cô ấy có thể sẽ muốn bán bớt vài món. Thật sao? Nghe vậy, đôi mắt Thong Cút lập tức sáng lên, sau đó liền cố ý giấu đi sự phấn khích này. Tiến sĩ Phinia sao lại có những thứ đó vậy? Trước khi quay về đây, Phinia vừa từ Ai Cập trở về. Bua đáp, ồ, vậy sao? Vâng, Bua gật đầu xác nhận. Thế thì tiến sĩ Phinia hẳn đã quen biết được không ít người nhỉ? Cũng có thể tạm coi là vậy. Cô ấy đã thực hiện chuyến đi nghiên cứu thực địa kéo dài 6 tháng ở Ai Cập. Ồ, Thong Cút cảm thán, quả là một người thú vị. Tiếc là Phinia không đến được, chắc cô ấy sẽ trò chuyện với thầy hợp hơn tôi nhiều. Bua cười nói, vậy, em có thể giúp anh hẹn gặp tiến sĩ Phinia không? Tôi sẽ đến hỏi cô ấy thử xem, chắc là sẽ không thành vấn đề. Sau đó cuộc trò chuyện cũng nhanh chóng kết thúc. Tin tốt này, giáo sư Thong Cút bắt đầu quan tâm đến cô rồi đó.
Khi trở về nhà, trong phòng của Phinia, Bua lên tiếng thông báo. Hả? Phinia ngẩng đầu lên, ngạc nhiên nhìn Bua trong khi vẫn đang uống ly nước màu vàng óng ánh. Anh ta có hứng thú với cô, nhờ tôi sắp xếp hẹn gặp cô. Bua lặp lại rồi ngồi xuống ghế sofa, bật một lon nước ra uống. Tiến sĩ Phinia đúng là có sức hút thật ha, ngay cả khi còn chưa gặp đã được mời đi ăn cơm rồi. Cô trêu ghẹo nói, nở nụ cười rạng rỡ đến mức để lộ hàm răng trắng. Im miệng ngay, Bua. Phinia cau mày quát, làm sao, tôi có nói gì sai à? Cô đã nói gì với anh ta mà anh ta lại muốn gặp tôi? Chẳng nói gì cả, mỗi lần giọng cô cao lên là tôi biết ngay là có chuyện mà. Tôi nói thật, Bua phản bác, giọng nói có chút kích động, tôi chỉ nhắc đến việc cô mang về nhiều thứ từ Ai Cập thôi. Hừ. Bua, lần nào cũng thế. Có gì đâu nào. Cô mà cao giọng thêm một lần nữa, tôi sẽ hôn cô cho đến khi cô chỉ còn biết nói giọng trầm khàn thôi đấy. Nghe vậy, Bua lập tức lấy tay che miệng lại. Tôi chỉ làm tăng giá trị hình ảnh của cô chút thôi mà. Bua nhỏ giọng giải thích, ánh mắt sau cặp kính gọng vuông ánh lên nét tinh nghịch. Cô vốn dĩ đã hấp dẫn rồi, tôi chỉ làm anh ta thêm tò mò thôi. Anh ta muốn gặp tôi là vì nghĩ tôi có đồ để bán đấy, Bua. Đến lúc phát hiện tôi không có gì, thì phải làm sao đây hả? Người như tiến sĩ Phinia, chẳng lẽ lại không tìm được thứ gì sao? Cô đang hại tôi đấy, Bua. Phinia kêu lên, rồi có thu thập được thông tin gì hữu ích không? Không, chỉ ăn một bữa cơm thôi. Cái gì, thế thì đi làm gì hả trời? Phinia thất vọng nói, tôi đã đặc biệt để cô ăn tối riêng với anh ta gần 2 tiếng đồng hồ, kết quả chẳng thu về được gì. Thả tôi mời cô đi ăn cơm còn hơn đấy, đúng là vô tích sự mà. Dám nói ghê ha, Bua đáp trả, bản thân cô cũng rất xinh đấy. Chuyện đó tôi không bàn tới. Thôi được, không nhắc tới nữa. Bua trêu chọc, thấy đối phương lườm mình một cái. Vậy có đi không? Đi thì đi, mà cô phải đi cùng tôi cũng rất muốn xem người theo đuổi cô là người như thế nào. Có khi anh ta lại chuyển sang theo đuổi cô cũng nên đấy. Bua cười khẩy nói, khi đó tôi đỡ phải lo rồi. Câu này là Bua cố ý lẩm bẩm nói. Đừng có làm bộ nói những lời mát tai với tôi, Bua. Nói cái gì vậy, tôi có nói gì đâu. Bua bĩu môi đáp, đừng nghĩ rằng cô có thể dễ dàng bỏ rơi tôi. Phinia nói, không có, lần này Bua lắc đầu phủ nhận, tôi chưa bao giờ nghĩ sẽ bỏ rơi ai, nhưng cũng sẽ không giữ ai ở lại. Nếu bên nhau khiến cô cảm thấy thoải mái, thì tôi sẽ không ngăn cản cô ở lại. Câu nói ấy khiến Phinia ngừng lại, nhìn sâu vào Bua một lúc, cũng không nói bất kỳ một lời nào. Sao thế, nhìn tôi làm gì? Bua hỏi. Ý cô, nếu tôi muốn ở lại thì có thể ở lại. Dù là ở lại hay rời đi, tôi đều không ngăn cản. Bua bình thản nói, trong hoàn cảnh này, tôi không muốn lợi dụng cô, nhưng tôi cũng không muốn có ai thay thế cô. Nghe xong, Phinia nở một nụ cười thật tươi, còn Bua thì ngả người lên ghế sofa, nhẹ nhàng đưa tay chạm vào má Phinia. Dù thế nào đi nữa, tôi cũng mong cô sẽ tìm được hạnh phúc, Phinia. Sao cô biết tôi không hạnh phúc? Phinia hỏi lại. Nếu cô ở lại đây chỉ vì cảm thấy có lỗi với tôi, thì hãy bỏ ngay cái ý nghĩ đó đi. Có lẽ đúng như cô nói, tôi có chút cảm thấy áy náy. Phinia dịu dàng nói tiếp, nhưng vẫn còn một lý do quan trọng hơn cái cảm giác đó. Cô định nhân cơ hội này đấm vào lưng tôi à? Bua hỏi, giọng có vẻ mang chút phòng bị, nhưng sau đó lại cười nhẹ, rõ ràng là đang trêu chọc. Lưng cô để dành cho những việc quan trọng hơn, không phải để đấm. Phinia đáp, cảm ơn cô, thực sự, cô khiến tôi gần như quên mất Phinia của ngày trước rồi. Đừng nghĩ về cô nhóc điên rồ đó nữa, tiến sĩ vừa từ Anh trở về nhanh chóng nói. Quan trọng là, Bua nhẹ giọng, không có Phinia của ngày trước, thì làm gì có Phinia của hiện tại. Bua, tôi nghiêm túc đó, giọng Bua kiên định, dù khi đó, tôi thực sự rất muốn lấy khuỷu tay đánh vào mặt cái người đó, nhất là lúc người đó làm tôi bị ủy ban đạo đức điều tra. Cuộc đời ai mà, ai chẳng có lúc cảm thấy bất mãn với ai đó chứ. Cô biết không, rằng khi đó tôi đã rất ghen tị với cô đấy, Bua. Sao lại ghen tị? Vì giáo sư luôn tìm cô hỗ trợ. Phinia giải thích, trước khi tôi rời đi, bà ấy còn giao nghiên cứu của tôi cho cô làm. Giờ thì chắc cô đã không còn cảm giác đó nữa rồi, nhỉ? Bây giờ thì cảm giác đã khác rồi. Vậy sao? Bua hỏi. Phinia chỉ khẽ gật đầu, nói. Khi nào cô sẵn sàng, tôi sẽ nói cho cô biết. Nhớ lời cô nói đó, Phinia, khi tôi sẵn sàng muốn nghe, cô phải nói đấy. Chương 31, trao đổi. Tôi có thể tìm được người mua nếu tiến sĩ Phinia có ý định bán. Thật sao? Phinia nhận ra mình đang ngồi đối diện Thong Cốt, trong khi Busaya ngồi dùng bữa bên cạnh cô ấy, dường như cũng không mấy quan tâm đến cuộc trò chuyện này. Thực ra thì, Busaya không biết nhiều về việc buôn bán đồ cổ, mặc dù có từng nghe qua. Nhưng cô chưa bao giờ nghĩ sẽ dấn thân vào lĩnh vực mờ ám này. Có thể một số giao dịch là hợp pháp, nhưng không phải tất cả đều như vậy, và cô cũng chưa từng có ý định tham gia. Công việc thường ngày đã đủ khiến cô bận rộn mặt tắt mày tối rồi. Busaya cũng không rõ Phinia nghĩ gì về chuyện này. Mặc dù Phinia từng đề cập rằng có người mời cô ấy tham gia vào lĩnh vực này, nhưng cô ấy đã từ chối. Tuy nhiên, rõ ràng Phinia hiểu về những người này hơn cô, bởi đa phần thời gian của Busaya đều dành trong phòng thí nghiệm để nghiên cứu. Có lẽ, để Phinia tự mình trao đổi với Thong Cốt sẽ hợp lý hơn. Cô cũng không chắc cuộc trò chuyện này sẽ kết thúc như thế nào. Dù sao thì, Phinia ngay từ đầu cũng không có ý định bán bất cứ thứ gì. Hơn nữa, món đồ đó vốn dĩ thuộc về giáo sư của họ. Dù có được cho phép, việc bán nó một cách tùy tiện cũng không phải chuyện đúng đắn. Thật khó tin khi chỉ vì một chiếc hộp sọ bí ẩn lại có thể dẫn họ đến tình cảnh ngày hôm nay. Đúng vậy, Thong Cốt bình tĩnh trả lời, mỉm cười. Tôi thật không ngờ ở đây lại có người quan tâm đến thứ này. Nếu là ở Anh thì còn dễ hiểu. Không ai không quan tâm chỉ vì loại đồ này quá khó tìm đâu. Anh ta giải thích, một khi tìm được, sẽ luôn có người sẵn sàng trả giá. Phinia gật đầu, lén nhìn Busaya bên cạnh, người vẫn chỉ chăm chú ăn mà không màng đến chuyện gì. Rõ ràng đêm qua cô nàng này nói chỉ định đến để ăn tối, và điều đó quả là không sai chút nào. Trong khi đó, Thong Cốt vẫn nhìn Phinia, tiếp tục nói. Thông thường, chúng tôi không công khai danh tính người mua.
Tôi sẽ báo giá mà họ đề xuất, nếu tiến sĩ Phinia hài lòng, chúng ta có thể hẹn một thời gian để chốt giá tổng, sau đó sẽ chuyển khoản và giao hàng. Anh ta giải thích chi tiết toàn bộ quy trình. Người mua sẽ không kiểm tra hàng trước sao? Phinia cố ý hỏi với vẻ hiểu biết, theo như tôi biết, thường sẽ sắp xếp gặp mặt để kiểm tra hàng rồi mới bàn tới giá. Thật vậy sao? Anh ta hơi nhướng mày, không ngờ tiến sĩ Phinia cũng am hiểu những việc này. Tôi cũng có nghe qua một chút, Phinia gật đầu, nhận thấy Busaya nhìn nhìn cô ấy. Thực ra điều này còn phụ thuộc vào mong muốn của người mua nữa. Giọng Thong Cốt có vẻ thư thái hơn, như thể anh ta cảm thấy nhẹ nhõm khi biết rằng Phinia cũng ít nhiều hiểu biết về lĩnh vực này. Tôi cứ tưởng sẽ phải kiểm tra hàng trước, rồi mới tiến đến thỏa thuận giá cả. Điều đó còn tùy thuộc vào sự thuận tiện của cả hai bên. Thong Cốt đáp, nếu tiến sĩ Phinia quyết định bán, tôi có thể giúp tìm người mua. Phinia nhìn vào đôi mắt Busaya xuyên qua cặp kính kia, tôi có thể suy nghĩ thêm rồi trả lời anh sau không? Dù gì món đồ này, giá trị cũng không nhỏ. Không thành vấn đề, bất cứ khi nào cô muốn bán, cứ liên hệ với tôi. Cô nghĩ chúng ta nên làm gì? Busaya hỏi Phinia khi cả hai đang đứng trước hộp sọ bí ẩn của xác ướp. Hiện tại, phần mặt bên trái phía trên của chiếc sọ đã được tái tạo. Busaya không vội hoàn thành công việc, vì cô đã có bản vẽ tái tạo 2D và hiện đang chờ thông tin từ các trường hợp người mất tích. Hy vọng cảnh sát sẽ tìm thấy manh mối để nhận diện người này. Nhưng, đến nay vẫn chưa có phản hồi hữu ích nào, mọi chuyện dường như đang đi vào ngõ cụt. Công ty cung cấp dịch vụ bay thuê chuyến liên quan đến vụ việc hiện đã bị đình chỉ hoạt động vô thời hạn. Dù có tìm thấy hộp đen, thông tin thu được cũng không nhiều, ngoài việc xác nhận có 2 tiếng súng vang lên trên máy bay trước khi mất tín hiệu vào khoảng 8 phút sau đó. Điều này rõ ràng phù hợp với giả thuyết ban đầu, rằng đã có một vụ nổ súng xảy ra trên máy bay và dẫn đến thảm kịch. Hiện tại, trong số 15 nạn nhân, danh tính của 11 người đã được xác định. Tuy nhiên, vẫn chưa thể tìm thêm thông tin để xác định chiếc sọ vô danh này, cũng như lý do vì sao nó được chế tác. Dựa vào cuộn giấy, danh sách hành khách và điểm đến của chuyến bay, có thể suy đoán vụ việc này có liên quan đến buôn bán cổ vật. Vấn đề lớn nhất của chiếc sọ này không chỉ là người này là ai, mà còn là ai đã chế tác ra nó, với mục đích gì, và thi thể của chiếc sọ này đang ở đâu. Lĩnh vực buôn bán cổ vật, đặc biệt là cổ vật Ai Cập, là một thị trường rất nhỏ. Nhưng quan trọng là Phinia phải tìm ra những người hiếm hoi trong giới này. Dù là nhà nhân chủng học, sự hiểu biết của cô ấy về lĩnh vực này không thể so được với Thong Cốt. Tôi đang suy nghĩ, Phinia điềm tĩnh trả lời. 2 ngày trước, cuộc trò chuyện với Thong Cốt vẫn quanh quẩn trong tâm trí cô ấy. Cô ấy không chắc liệu việc mạo hiểm để tìm hiểu sự thật là có đáng hay không, nhưng với tư cách là một nhà nhân chủng học, cô ấy không thể bỏ qua vụ việc này. Hơn nữa, Phinia còn mơ hồ cảm nhận được có thể sẽ có thêm nhiều người phải bỏ mạng vì nó. Vị tiến sĩ vừa trở về từ Anh thở dài nặng nề, khuôn mặt hiện rõ vẻ bất an khi cô ấy dùng thước đo một mảnh xương sườn bị vỡ, là mảnh xương bị hư hại dường như do va chạm hoặc vụ nổ gây nên. Tiếc là tôi vừa trở về, chưa quen thuộc với tình hình ở đây. Phinia nói với chút lo ngại. Chúng ta cứ cố gắng hết sức thôi. Busaya đáp, tay đang cẩn thận phục dựng lại cơ trán trái của chiếc sọ bằng đất sét. Sau đó, cả hai không nói thêm gì nữa, mỗi người chìm trong suy nghĩ và công việc của riêng mình. Busaya thì thỉnh thoảng lén nhìn Phinia, cố gắng không để cô ấy nhận ra. Có lẽ bởi vì cô không thích nhìn thấy vẻ lo âu trên khuôn mặt của Phinia, lại càng không thích sự im lặng bất thường của cô ấy. Trong khoảng thời gian làm việc cùng nhau, cô hiểu rằng điều đó có nghĩa là Phinia đang phải chịu áp lực rất lớn. Mặc dù cả hai được mời tham gia với tư cách chuyên gia trong việc xác định danh tính các nạn nhân, họ đều hiểu rằng trách nhiệm của mình là có giới hạn, không thể trực tiếp tham gia điều tra. Họ chỉ có thể chờ đợi cảnh sát tìm được manh mối về người đàn ông vô danh đó, nhưng thời gian càng kéo dài, họ lại càng thêm lo sợ tình huống xấu nhất sẽ xảy ra, rằng có thể sẽ có thêm những nạn nhân khác. Điều đáng lo ngại là, họ gần như chắc chắn rằng chủ nhân của chiếc sọ bí ẩn này không hề tử vong một cách tự nhiên, mà đã phải trải qua một số phận đáng sợ do con người gây nên. Với những manh mối hiện có, vết nứt ở xương hàm dưới của chiếc sọ đã loại trừ khả năng biến dạng do đóng gói hoặc vận chuyển. Nhiều khả năng vết nứt có thể là do vụ nổ hoặc va chạm mạnh, hay thậm chí có thể là kết quả của một cuộc tấn công bạo lực trước khi tử vong. Vết nứt dài 4 cm chạy dọc từ trên xuống dưới hàm dưới không thể chỉ do va chạm đơn thuần, khiến Busaya suy đoán rằng nạn nhân đã phải chịu tổn thương nghiêm trọng khi còn sống. Cô biết rằng Phinia cũng nghĩ như vậy, điều này có thể giải thích cho vẻ lo lắng sâu sắc trên khuôn mặt của cô ấy. Không chỉ vụ tai nạn máy bay dường như có nhiều ẩn khuất, mà ngay cả chiếc sọ xác ướp bí ẩn này cũng rất có thể liên quan đến một vụ giết người. Đúng lúc đó, tiếng chuông điện thoại vang lên trong phòng thí nghiệm, phá vỡ bầu không khí yên tĩnh mà chỉ có mỗi tiếng điều hòa tạo ra. Phinia bước tới nhấc máy vì cô ấy đứng gần nhất, ấn vào nút số 4 đang nhấp nháy. "Vâng, giáo sư, là em, Phinia đây ạ." Câu trả lời của cô ấy khiến Bua, người đang cúi đầu tập trung vào việc chỉnh sửa đất sét, ngẩng lên nhìn. "Vâng, em và Bua sẽ đến ngay ạ." Phinia sau đó đặt điện thoại xuống rồi nói với Bua, "Giáo sư gọi chúng ta." "Được rồi," Bua đáp, nhanh chóng tháo găng tay ra ném vào trong thùng rác. Chưa đầy 10 phút sau đó, cả hai đã ngồi trong văn phòng của viện trưởng viện nghiên cứu nhân học sinh học, và viện trưởng đang chăm chú nhìn họ, dường như đang cân nhắc điều gì. Mỗi lần nhìn thấy các em như vậy, cô vẫn cảm thấy có chút gì đó không quen. Phó giáo sư tiến sĩ Nitsara đùa vui với hai cô học trò của mình. Có lẽ cô phải gọi các em đến đây nhiều hơn để tập làm quen dần. Câu nói của bà ấy khiến Phinia và Bua không nhịn được mà len lén nhìn nhau cười ngược. "Giáo sư, cô gọi chúng em đến có việc gì không ạ?" "Cô có một số thông tin có thể sẽ hữu ích cho các em đây." Người phụ nữ trung niên nói, dựa lưng vào ghế văn phòng. Dù không chắc sẽ giúp được bao nhiêu, ánh mắt của bà ấy vẫn tập trung quan sát hai nghiên cứu sinh tiến sĩ trước mặt. Trùng hợp là giáo sư Rames vừa trở về không lâu. "Busaya, em còn nhớ giáo sư Rames chứ?" "Em vẫn nhớ ạ, là người từng mời giáo sư làm người hướng dẫn khoa học cho dự án nghiên cứu trước đây." Busaya đáp, "Em có từng gọi điện liên lạc với ông ấy, nhưng trường báo rằng giáo sư Rames vẫn đang đi thực địa. Giờ ông ấy đã trở về rồi à?" "Đúng vậy," viện trưởng gật đầu, "cậu ấy vừa gửi email thông báo rằng bài nghiên cứu của cậu ấy đã được thông qua để xuất bản, và cô là đồng tác giả đứng thứ tư."
Thật sao ạ? Xin chúc mừng người, thưa giáo sư. Bua mỉm cười thật lòng chúc mừng. Nói đến đây, Bosaya, cô đã đọc xong bài luận của em rồi. Cô sẽ gửi email phản hồi cho em để em có thể sớm gửi qua bên đó xét duyệt, cũng nên để nó được công bố càng sớm càng tốt. Vâng, em cảm ơn giáo sư ạ. Bua trả lời. Bosaya, em dự định khi nào sẽ trở thành người hướng dẫn khoa học? Giáo sư tiếp tục hỏi, nếu được thì chúng ta có thể nhanh chóng đề xuất vị trí phó giáo sư cho em. Em không vội đâu ạ, thưa giáo sư, ai cần thì cứ đề cử trước, em không có vấn đề gì ạ. Bua đáp, rồi nghe thấy giáo sư Nitsara bật cười. Thật ra thì em nghĩ chỉ cần một bằng tiến sĩ là đủ rồi. Đối với em, không có gì phải gấp gáp cả. Thế còn Phinia thì sao? Lần này, câu hỏi chuyển sang Phinia, người đang ngồi bên cạnh Bua. Em ạ, trước đó, em có nói là đã thu thập xong dữ liệu ban đầu rồi. À, đúng rồi ạ, giáo sư. Phinia trả lời, em đang nhập dữ liệu vào phần mềm, dự kiến cuối tháng này sẽ có kết quả cuối cùng ạ. Tốt lắm, nếu các em gặp giáo sư Rames để trao đổi mà có tiến triển gì, thì nhớ thông báo lại cho cô nhé. Vâng ạ, thưa giáo sư. Cả hai gần như đồng thanh đáp, khiến giáo sư ngồi đối diện không khỏi bật cười. Chương 32, giáo sư Rames. Cô biết giáo sư Rames à? Phinia hỏi, cùng Bua bước xuống cầu thang, rồi cả hai cùng nhau ngồi uống cà phê sau khi kết thúc buổi gặp giáo sư. Biết chứ, ông ấy từng nhờ giáo sư làm người hướng dẫn khoa học cho dự án nghiên cứu, và là thành viên trong hội đồng bảo vệ luận án tiến sĩ cho ông ấy. Lúc ông ấy bảo vệ luận án, tôi cũng có mặt nghe. Bua vừa trả lời vừa nhấp một ngụm cà phê từ ly giấy, khi ông ấy sang Zurich thực hiện nghiên cứu, cũng chính giáo sư đã viết thư giới thiệu. Thật vậy sao? Phinia gật đầu, nền tảng học thuật của ông ấy thế nào? Rất xuất sắc, Bua đáp, sau đó chậm rãi dùng tăm xiên một miếng bánh mì cho vào miệng. Ông ấy là một trong số ít các nhà khảo cổ học nghiên cứu về thời kỳ tiền sử, tập trung vào các nền văn minh cổ đại, đặc biệt là văn hóa Lưỡng Hà. Tôi có từng gọi điện cho ông ấy trước đây, nhưng ông ấy chưa về. Phinia im lặng, gật gật đầu tỏ vẻ hiểu. Vậy cô nghĩ chúng ta có nên tìm cơ hội đến nói chuyện với ông ấy không? Tôi nghĩ đi gặp ông ấy cũng không vấn đề gì, dù sao giáo sư đã đề xuất rồi, không đi cũng không được. Nhưng chắc ông ấy không giống người hay dính dáng tới mấy chuyện mờ ám như buôn bán cổ vật đâu nhỉ? Phinia chia sẻ suy nghĩ của mình. Nghĩ lại, tôi thật sự không hiểu năm xưa ông ấy như nào mà cứ quấy rầy tôi mãi. May mà cô có phúc, không thì đã tự rước phiền phức vào mình rồi. Phinia trêu chọc nói, tôi đâu có dại thế, ông ấy cứ nhắn tin làm phiền, thực sự rất phiền đấy. Bua vừa nói vừa thấy người đối diện không nhịn được cười, đừng có cười nữa, nhìn thôi đã thấy bực mình rồi. Thôi nào, Bua, bệnh giận cá chém thất của cô lại tái phát à? Phinia trách móc, tôi cười cũng không được sao? Mặt cô rất đáng ghét đấy. Bua thờ ơ trả lời, tôi sẽ gọi điện cho giáo sư Rames để hẹn gặp, ông ấy biết tôi, chắc sẽ không có vấn đề gì. Phinia nhận ra mình đang đi dọc hành lang về phía văn phòng của giáo sư Rames. Ông ấy là giáo sư khảo cổ học tại một trường đại học, là chuyên gia được giáo sư Nitsara giới thiệu vì ông ấy thuộc trong số ít học giả ở Thái Lan nghiên cứu về các nền văn minh cổ đại. Đi bên cạnh cô ấy là Bua, trông mệt mỏi như thể vừa thiếu ngủ, đôi mắt sau cặp kính gọng vuông có phần uể oải. Nhanh cái chân lên, Bua, có còn tỉnh táo không đấy? Do cô đi nhanh quá đó. Bua phàn nàn, cố gắng bước nhanh hơn để bắt kịp Phinia. Có thể đi chậm lại không? Cô nhóc này thật là. Vậy thì đi trước đi. Bua khó chịu nói, còn Phinia thì nhíu mày nhìn Bua. Văn phòng ở đâu? Cuối hành lang, phòng áp chót. Phinia dẫn đầu, cùng Bua đi đến trước cửa văn phòng được chỉ định. Bua cũng nhanh chóng bước theo sau. Cô ấy quay lại nhìn Bua, người gật đầu ra hiệu, sau đó Phinia gõ cửa. Mời vào, một giọng nam trầm vọng ra từ bên trong, ra hiệu mời khách vào. Khi cửa mở, cả hai bước vào văn phòng, Bua ngay lập tức cảm nhận được phong thái của một nhà nghiên cứu. Trên bảng trắng phía sau bàn làm việc của ông ấy dán đầy tài liệu nghiên cứu, bên trái là các phương pháp thực nghiệm, bên phải thì có rất nhiều ảnh chụp về tàn tích khảo cổ, phiến đá, đồ đồng, cùng các di tích lịch sử khác nhau, tổng cộng có khoảng 2 đến 30 tấm. Chào thầy, giáo sư Rames, thầy còn nhớ em không? Hai người cúi chào ông ấy, Bua mở lời hỏi. Tất nhiên nhớ rồi, Rames đáp, sau đó đứng dậy chào đón hai vị khách. Mời ngồi, ông ấy chỉ vào ghế sofa dài tiếp khách. Đây là tiến sĩ Phinia. Bua giới thiệu rồi ngồi xuống ghế sofa, nhìn ông ấy lấy từ bàn cà phê ở góc phòng 2 chai nước khoáng và 2 chiếc cốc thủy tinh, sau đó đưa đến cho họ. Lâu quá không gặp, Bua, giáo sư Nitsara dạo này thế nào rồi? Bà ấy vẫn khỏe ạ, bà ấy còn bảo khi có dịp, sẽ mời giáo sư ghé thăm viện nghiên cứu. Tôi nhất định sẽ tìm cơ hội đến chào hỏi bà ấy. Rames mỉm cười gật đầu, trong khi đó, Phinia thì tranh thủ quan sát người này kỹ hơn. Rames cao hơn cô ấy một chút, da trắng, có nét lai Trung Quốc, mặc áo sơ mi sáng màu cùng quần tây đen, trông khoảng ngoài 40, gọn gàng và lịch sự. Hôm nay có việc gì khiến các em đích thân đến đây tìm tôi vậy? Em vừa nhận nhiệm vụ từ giáo sư Nitsara. Phinia nói, viện đang quan tâm muốn mở khu trưng bày về các nền văn minh lịch sử. Phinia bắt đầu giải thích chi tiết, cô ấy không muốn tiết lộ mục đích thực sự, vì đây là bí mật quốc gia. Và vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra nên chưa thể chia sẻ với người không liên quan. Theo thầy, chúng em nên bắt đầu từ đâu? Tiến sĩ Phinia có quan tâm đến thời kỳ lịch sử nào đặc biệt không? Rames hỏi, em muốn tập trung vào châu Á hoặc các khu vực lân cận. Ngoài phần trưng bày các di sản địa phương của chúng ta, phần này chắc chắn sẽ có. Phinia vừa nói vừa nhìn Bua, thấy Bua gật đầu đồng tình. Nếu là khu vực này, có lẽ các nền văn minh Trung Quốc hoặc Ấn Độ sẽ phù hợp hơn. Rames đơn giản trả lời, ai cũng biết rằng hai quốc gia này có lịch sử lâu đời kéo dài hàng nghìn năm. Ngoài ra, còn có nhiều giả thuyết về sự di cư và định cư của con người từ hàng nghìn năm trước. Thật ra, em không dành về lĩnh vực này cho lắm. Phinia khiêm tốn nói, ở nước ngoài, người ta thường tập trung vào các nền văn minh Hy Lạp, La Mã hoặc Ai Cập. Ngoài khu vực châu Á, cá nhân em nghiêng về nền văn minh Ai Cập. Nền văn minh Ai Cập cũng rất thú vị đấy. Giáo sư Rames điềm đạm tán thành. Em cũng nghĩ vậy, Phinia nói, điều này chắc chắn sẽ thu hút rất nhiều khách tham quan.
Giáo sư Nitsara cũng có từng nhắc đến, rằng thầy rất am hiểu về lĩnh vực này, nên bọn em đến tìm, và có lẽ sẽ còn phải nhờ thầy chỉ giáo nhiều. Thực ra, ban đầu tôi không quan tâm đến lĩnh vực này cho lắm, chỉ là bị một người bạn thân, truyền cảm hứng thôi. Giáo sư Rames cười nói. Thật vậy à, Bô tiếp lời, em nhớ không nhầm thì thầy từng tham gia nghiên cứu về xác ướp cổ đại ở Zurich. Đúng vậy, Rames lịch sự đáp. Ở đất nước chúng ta, sự quan tâm đối với các nền văn minh như thế này ra sao thầy nhỉ? Phinia đặt câu hỏi, cố gắng tránh đề cập trực tiếp đến vụ án vẫn đang được điều tra. Chỉ có một nhóm rất nhỏ quan tâm thôi, Rames giải thích, với phần lớn mọi người, ngay cả tên các vị thần Ai Cập cũng không quen thuộc. Đúng vậy, Bô mỉm cười, mỗi lần đọc về truyền thuyết Ai Cập, em đều thấy đau đầu. Phải không? Rames đùa theo, giáo sư Nitsara có tầm nhìn rất rộng. Tôi nghĩ những nội dung này có thể làm khơi dậy sự hứng thú đối với nhân chủng học. Và đó cũng chính là ý định ban đầu của bà ấy. Chúng em cũng nghĩ vậy. Thế thì ở đất nước chúng ta, sự quan tâm đến các cổ vật của nền văn minh Ai Cập như thế nào thầy nhỉ? Phinia tranh thủ hỏi. Theo tôi biết, sự quan tâm cũng không nhiều, chủ yếu vẫn chỉ có ở một bộ phận nhỏ. Rames trả lời, nhưng sự quan tâm này luôn tồn tại. Chỉ có điều, chúng ta ít biết đến vì các bộ sưu tập kiểu này khá hiếm, thường chỉ tồn tại trong các nhóm có cùng tín ngưỡng với nhau thôi. Giống như một giáo phái sao? Trưởng phòng thí nghiệm Bua hỏi. Không đến mức nghiêm trọng vậy đâu, Rames giải thích, chỉ là những người có cùng sở thích thôi. Ban đầu, những món đồ này thường được nhập dưới dạng bùa hộ mệnh hoặc tượng thần. Do chúng rất hiếm, giá thành lại cao, mà đồ giá trị cao thì tự nhiên sẽ có người tìm cách đưa vào. Em cũng từng nghe qua một chút, lần này Phinia phản hồi, thế còn thị trường giao dịch trong nước chúng ta thì sao? Ở đây thì rất ít, Rames trả lời, thỉnh thoảng cũng có người tham gia, nhưng giá của các món đồ quý hiếm thường rất đắt đỏ. Vậy có khả năng xuất hiện hàng giả không? Phinia tiếp tục hỏi, ý em là loại giả cao cấp, gần giống như thật. Đúng vậy, đại loại thế. Ở nước ta thì tôi không chắc, nhưng những nơi khác thì chắc chắn có. Rames trả lời, em nghe giáo sư Nitsara nói thầy từng tham gia chuyến nghiên cứu về kỹ thuật ướp xác. Bua hỏi, phải, ở viện nghiên cứu đó họ vừa phê duyệt việc tiến hành thí nghiệm trên xác động vật. Rames đáp, thí nghiệm trên động vật sao? Phinia lặp lại. Rames gật đầu xác nhận. Đây là một bước tiến lớn, vì việc xin phê duyệt đạo đức cho các thí nghiệm trên động vật rất không hề dễ dàng. Đúng vậy thật, tiến sĩ Phinia, người đến từ Anh đồng tình, em có từng thấy nhiều cuộc biểu tình phản đối thí nghiệm trên động vật. Lần này, chúng ta sẽ có cơ hội hiểu hơn về sự thông minh trong kỹ thuật của các nền văn minh cổ đại. Rames nói, nếu chúng ta thực hiện thí nghiệm tương tự ở đây, liệu có khả thi không? Có thể làm ở đâu? Phinia ngập ngừng hỏi. Con người luôn quan tâm đến kỹ thuật ướp xác, và nghiên cứu liên quan luôn được tiến hành. Rames giải thích, ngày xưa người ta tận dụng các yếu tố tự nhiên như đất, gió và ánh sáng mặt trời. Ngày nay, có công nghệ mô phỏng các điều kiện tự nhiên này rất tốt. Nói xong, ông ấy xem đồng hồ. Chúng ta luôn có khả năng bắt chước tự nhiên rất tuyệt vời. Hai người gần như đồng loạt gật đầu tán thành. Sau đó, Rames đứng dậy, đi tới bàn làm việc, lấy một tập hồ sơ màu xanh đưa cho Bua. Bua nhận lấy, lật mở tập tài liệu với vẻ hứng thú. Bên trong là tài liệu chi tiết về quy trình ướp xác, nhưng đối tượng là xác động vật. Bua nhìn thấy các bức ảnh chụp khỉ và vượn, da khô bám sát xương, màu sắc tối sẫm. Không nghi ngờ gì, khỉ là một trong những loài động vật giống con người nhất, và cũng là đối tượng thường được lựa chọn trong các thí nghiệm, bên cạnh chuột và thỏ. Đây là những gì tôi đúc kết được, Rames nói, rồi ngồi xuống. Bua sau đó đưa tập tài liệu cho Phinia. Hóa ra thực sự có thể thực hiện trong phòng thí nghiệm. Bua cảm thán, đây là dự án nghiên cứu vừa mới bắt đầu, còn một chặng đường dài phía trước nữa. Rames giải thích, điều này có lẽ sẽ trả lời cho câu hỏi liệu chúng ta có thể thực hiện nó được ở địa phương hay không. Nhưng đất nước chúng ta không làm được, vì không vượt qua được kiểm duyệt đạo đức, và số người nghiên cứu trong lĩnh vực này cũng rất ít. Đây là thiết bị dùng tia cực tím, phải không ạ? Bô tò mò chỉ vào một bức ảnh, trong ảnh là một chiếc tủ bằng thép không gì cao khoảng 2 mét, bên trong lắp gần 20 ống đèn. Đúng vậy, đó là đèn UVB và UVC. Rames giải thích, nó mô phỏng ánh sáng tự nhiên, nhằm nghiên cứu tác động của tia UVA, B và C đến quá trình hình thành xác ướp. Vì ánh sáng mặt trời là một yếu tố quan trọng trong việc này. Đúng là không thể tin được mà, Bua thốt lên. Sau khi trò chuyện thêm vài chủ đề khác, Bua và Phinia cũng đứng dậy chào rồi rời đi. Giờ họ đã bắt đầu thí nghiệm trên động vật rồi. Phinia vừa nói vừa mệt mỏi ngồi xuống ghế sofa, đặt đồ cá nhân lên bàn. Tôi có từng nghe nói, lúc đó bị cản trở bởi vấn đề đạo đức. Quan trọng là họ đã thực sự làm được, Bua đáp, trong khi Phinia nửa ngồi nửa nằm. Cảm thấy kiến thức của bản thân về lĩnh vực này còn hạn chế thật. Nói rồi Phinia nhích người ngồi bên cạnh Bua, đưa cho Bua một chai nước. Không tin cũng phải tin thôi. Tôi đã bảo cô nên ra ngoài nhiều hơn, đừng cứ suốt ngày ru rú trong phòng thí nghiệm rồi mà. Phinia trêu chọc nói, đó là nơi trú ẩn của tôi. Bua cười trừ, có những người còn chẳng dám đến gần xương hay mẫu vật vì sợ chạm vào đó. Phinia nghe xong gật gật đầu tỏ vẻ hiểu. Tôi không chỉ kéo cô ra khỏi giường, tôi còn phải kéo cô ra khỏi phòng thí nghiệm nữa đấy. Phinia giả vờ than phiền, cô đúng là sinh vật phức tạp đó, Bua. Con người vốn đã phức tạp rồi. Bua đáp, Busaya có từng nói rồi mà. Câu nói khiến Phinia vờ như thở dài bất lực trước sự tinh nghịch của đối phương. Giống như những kẻ muốn chế tạo xác ướp, khiến chúng ta đau đầu. Thực sự quá phức tạp. Cũng chẳng phức tạp lắm đâu, chỉ là họ đang cố gắng không giống con người mà thôi. Phinia nhẹ nhàng đáp, sau đó bật cười, có lẽ họ đang cố biến mình thành loài không xương sống chăng? Khả năng tiến hóa được ban tặng, vậy mà họ lại dùng để làm khổ đồng loại. Thật đáng tiếc, Bô châm biếm, nghĩ mà buồn cười, nhưng chẳng thể cười nổi. Cả hai sau đó im lặng một lúc, Phinia nhấc chai nước lên uống một ngụm, riêng Bô thì mệt mỏi dựa lưng vào ghế sofa, lặng lẽ nhìn đối phương qua cặp kính gọng vuông, cảm thấy ít ra bản thân không phải đơn độc một mình đối mặt với những chuyện kỳ lạ như thế này. Thong Cốt, có liên lạc gì với cô không? Một lúc sau, Bô hỏi, tôi nghĩ anh ta có thể sẽ thử liên lạc với cô đấy. Chưa thấy gọi, tôi nghĩ anh ta có biết gì đó, nhưng có thể sẽ không dễ dàng nói ra. Không rõ nữa,
Phinia đáp, đôi khi anh ta trông giống một người môi giới bình thường, nhưng thu nhập dường như không đủ để chi trả cho những chi tiêu xa hoa đó. Lúc nào cũng có vẻ keo kiệt. Thế thì cô định xử lý bùa hộ mệnh hình con bọ hung kia thế nào? Bùa hỏi, đồng thời tháo kính đặt lên bàn, xoa nhẹ sống mũi rồi uể oải nói tiếp, cho tôi nghỉ một lát. Nói rồi Bùa ngả đầu nằm lên đùi Phinia. Chắc phải xuôi theo dòng nước thôi. Cô nghĩ sao? Phinia nhẹ nhàng vuốt tóc Bùa, cúi xuống nhìn, mỉm cười. Dòng sông đó sẽ chảy đến đâu? Không thử thì làm sao biết được. Cũng phải, nói xong, Bùa thở dài rồi nhắm mắt lại. Này, nếu cô ngủ quên, tôi sẽ không bế cô vào phòng đâu, cứ mặc cho cô ngủ ngoài này đấy. Phinia nhìn Bùa nhắm mắt im lặng, khẽ cằn nhằn, lưng tôi đã đau lắm rồi. Tuổi còn chưa già mà đã kêu đau lưng rồi. Còn không phải vì lúc nào cũng phải bế cô à? Phinia phàn nàn, ai đời như cô, có thể ngủ ở bất cứ đâu. Lần nào cũng là tôi cõng cô trở về giường. Tôi ngủ luôn không cần cô bế là được chứ gì. Bùa nhẹ nhàng đáp, nhưng sàn bếp không phải là nơi để ngủ, Bùa à. Mặc kệ, cô đúng là giỏi nằm yên đấy. Tôi chỉ đang học cách nằm song song với bề mặt trái đất thôi. Đúng là giỏi ngụy biện. Nếu là trước đây, có lẽ Phinia đã khó chịu vì những lời chọc ghẹo này, nhưng giờ đây cô ấy chỉ mỉm cười. Phinia tự hỏi Bùa đã đọc bao nhiêu sách để mỗi câu trả lời đều có lý, dù đôi lúc chẳng liên quan gì. Như người ta hay gọi là, tiếp tục câu chuyện thôi, vậy. Cô định quay lại thời kỳ vượn cổ đấy à, nữ thần ngủ đông. Dù vậy, Phinia vẫn không nhịn được mà đáp trả Bùa. Giờ thì tôi đã biết tại sao cô không có người yêu rồi. Bùa bất ngờ nói, vì cô nói nhiều quá đấy. Tôi chỉ nói nhiều với cô thôi. Tiến sĩ Phinia chẳng có chút hấp dẫn nào cả. Cô chỉ cần đừng yêu tôi là được, Bùa à. Cô cũng đừng mê mẩn tôi đấy. Câu nói này khiến Phinia đưa tay nhẹ nhàng véo vào tay đối phương. Á, Phinia, tối nay tôi sẽ làm cô cứng họng, cứ đợi đó đi. Mặc dù đã trải qua biết bao nhiêu chuyện phiền phức, nhưng tôi phải công nhận rằng, nếu không có những chuyện đó, có lẽ tôi đã không thể gặp được Phinia của bây giờ. Bùa nhẹ nhàng giơ tay chạm lên má Phinia, ánh mắt hiện rõ vẻ dịu dàng. Và có lẽ cũng chẳng có cơ hội biết rằng, cô nàng thích gây sự này lại đáng yêu đến thế. Ai nói vậy? Phinia nâng tay khẽ vuốt tóc Bùa, biết đâu chính vì cô, tôi mới trở thành con người như hiện tại. Bùa, tôi muốn trở thành người mà cô có thể hoàn toàn tin tưởng, người sẽ không bao giờ làm cô tổn thương. Cảm ơn, Phinia, Bùa nhẹ nhàng nói rồi chậm rãi nhắm mắt lại. Thực sự, cảm ơn cô. Chương 33, thương lượng. Có khách hàng ra giá 25 triệu bạt. Phinia bất ngờ lên tiếng khi bước đến gần Bùa, người đang ngồi đọc bài báo khoa học vừa xuất bản. Tay phải Bùa cầm một cây bút đỏ, dùng để sửa lỗi chính tả. Bài đã xuất bản rồi, còn sửa gì nữa? Phinia vu vơ hỏi. Bùa ngẩng đầu, thông qua cặp kính nhìn người đối diện, thấy cô ấy ngồi xuống bàn làm việc, ôm một tập tài liệu trong tay. Chỉ kiểm tra xem có bỏ sót gì hay không thôi. Bùa nói, cô vừa nói gì? 25 triệu, hỏi rồi Bùa dùng bàn tay đẩy kính lên sống mũi. Là, bạn trai, cô giới thiệu khách cho tôi đấy. Họ ra giá 25 triệu, Phinia lặp lại, rồi nói tiếp, rẻ quá rồi. Bạn trai của ai cơ? Bùa lập tức nghiêm giọng, tôi có bạn trai từ khi nào? Đừng có bịa đặt. Nói rồi cô lại cúi xuống, tiếp tục đọc tài liệu. Cô nghe cả một câu dài như vậy mà chỉ bắt lỗi mỗi điểm đó thôi à? Phinia khoanh tay, cúi đầu nhìn Bùa, vậy là cô không có bạn trai? Theo tôi biết thì là không có. Bùa lạnh lùng nhấn mạnh, mặt không chút biểu cảm, cũng không thèm nhìn đối phương. Thật vậy sao, Bùa? Phinia kéo dài giọng, nói như kiểu châm chọc, vậy cô nàng không mặc quần áo nằm trên giường cô sáng nay là ai vậy? Không có biết, không có nhớ. Bùa tinh quái đáp, vẻ mặt thản nhiên, chắc là nhân viên phục vụ phòng hay gì đó thôi. Cứ tiếp tục viện cớ đi, rồi cô sẽ nhận ra khi tôi không còn ở đây nữa. Tóm lại là cô quyết định không bán. Bùa quay lại vấn đề chính, giọng nghiêm túc, nhưng đây là 25 triệu đấy. Đồ không phải của tôi, bán kiểu gì? Đúng là chỉ giỏi ăn nói linh tinh. Phinia đáp trả, thì cứ giả vờ đồng ý bán đi. Mấy người kiểu đó sẽ không bao giờ chịu tiết lộ chuyện nếu không có lợi ích gì đâu. Nghiêm túc mà nói, tôi nghĩ chúng ta cũng chẳng lấy được thông tin gì hữu ích từ gã thong cút đó. Trình độ như cô mà không tìm ra cách khiến anh ta tiết lộ được chút gì à? Chẳng phải cô đã đặt chân vào giới này, rồi sao? Bùa nói thật thì tôi cũng không rõ họ giao dịch ra sao, giá cả thế nào, nên chẳng thể cho lời khuyên. Nhưng nếu cô thấy giá thấp, sao không thử thương lượng đi? Dù sao bán hay không vẫn là do chúng ta quyết định, hơn nữa cô vốn cũng không có ý định bán mà, không phải sao? Tiến sĩ Phinia, người đến từ Anh chỉ chậm rãi gật đầu, sau đó cầm điện thoại lên, bắt đầu trả lời tin nhắn của Thong Cốt. Sáng nay có việc gì cần giải quyết không? Sau khi cất điện thoại vào túi sách, Phinia hỏi. Thực ra, cô ấy cũng không chắc làm thế nào để xử lý chuyện này, cũng không biết liệu những gì mình làm có phải là quyết định đúng đắn hay không. Ở bên kia đó, ánh mắt Bùa chỉ về phía bàn khám nghiệm, nơi có một đống xương đang nằm đó, ban đầu là rất nhiều, giờ chỉ còn lại vài mẩu, trong đó một số đã được tách ra. Vẫn còn 3 bộ thi thể, trưởng phòng thí nghiệm Busaya nói, tôi kiểm tra xong cái này sẽ tiếp tục xử lý. Nhưng nếu tiến sĩ Phinia sáng nay có rảnh, thì làm phụ tôi một tay đi. Biết rồi, tiến sĩ Phinia đáp, mà, bên phía cảnh sát có tiến triển gì không? Họ hiện tại còn đang dọn dẹp nốt các mẩu nội tạng sót lại, đồng thời sắp xếp hiện trường. Bùa nói, nhưng vẫn chưa tìm thấy khẩu súng, có lẽ nó bị bắn văng đi đâu đó trong vụ nổ. Công ty cho thuê máy bay riêng đó có thể bị thu hồi giấy phép và phải ngừng hoạt động lâu dài rồi. Có lẽ vậy, Bùa đồng tình, ánh mắt dõi theo Phinia đang lấy một đôi găng tay từ chiếc hộp ở góc bàn làm việc rồi đeo vào. Để phần này tôi lo cho, phó viện trưởng Phinia nói, cô đi kiểm tra mấy cái khác đi. Cảm ơn nhé. Bùa ngẩng mặt lên nhìn Phinia, người đang mỉm cười đáp lại rồi bước tới bàn khám nghiệm, bắt đầu công việc của mình. Chưa đầy 1 giờ sau đó, điện thoại đặt trên tủ đồ cạnh bàn khám nghiệm reo lên, nhận được tin nhắn từ Thong Cốt. Bạn trai của cô này. Phinia vừa kiểm tra tin nhắn vừa không nhịn được mà trêu chọc Bùa. Anh ta nói có khách hàng khác ra giá 30 triệu. Khách của anh ta còn nhiều hơn tôi tưởng nữa. Bùa quay người lại nói, có nói là ai không? Không có, Phinia trả lời, nhưng tôi có một cách. Nghe đến đây, Bùa lập tức tiến lại gần. Cô trả lời thế nào?
Bua hỏi, ghé sát đầu lại gần, cố nhìn tin nhắn hiển thị trên điện thoại của Phinia. Chỉ là lợi dụng lòng tham của con người thôi. Phinia đáp, quay đầu lại nhìn Bua đang ở sát bên, rồi cố tình hôn nhẹ lên má cô như để trêu chọc. Phin, nhỡ có người nhìn thấy thì sao? Bua bị trêu chọc lập tức trở nên căng thẳng, đảo mắt nhìn quanh. Ai rảnh quan tâm? Câu nói này khiến Bua nhăn mũi khó chịu. Thế rốt cuộc cô đã trả lời như nào? Tôi nói, nếu khách hàng có hứng thú, tôi sẽ trực tiếp đi gặp và tăng hoa hồng từ 4% lên 6%. Nói rồi Phinia còn nháy mắt với Bua. Còn để xem lòng tham của Thong Cút lớn đến mức nào nữa. Hay tăng lên 8% luôn nhỉ? Phinia nói. Cô hào phóng thật đấy, tiến sĩ Phinia. Bua cố ý trêu lại. Tôi chỉ muốn giải quyết nhanh chuyện phiền phức này thôi. Phinia giải thích, sau đó, chúng ta có thể nói về chuyện của chúng ta, được không? Câu nói nghiêm túc này khiến Bua nhìn Phinia qua cặp kính, rồi chậm rãi gật đầu. Có lẽ đã đến lúc cần phải làm rõ mọi chuyện rồi, bởi ngay cả bản thân Bua cũng cảm thấy bất an, như thể cô đang lợi dụng Phinia vậy. Điều này là không công bằng đối với cảm xúc của cả hai. Được rồi, Bua trả lời với giọng chắc chắn, khi nào giải quyết xong chuyện này, chúng ta sẽ nghiêm túc nói chuyện. Khoảng 5 giờ chiều, tiến sĩ Phinia ngồi trong một quán bar nhà hàng ở trung tâm thành phố. Ngồi bên cạnh cô ấy là Thong Cút, đối diện là một người đàn ông khoảng hơn 40 tuổi, đang chăm chú quan sát cô ấy. Rất vui được gặp cô, tiến sĩ Phinia. Panuquat nói bằng giọng trầm, nở một nụ cười khiến Phinia cảm thấy rất không thoải mái. Thong Cút nói rằng cô rất có tiếng trong lĩnh vực này. Ông ta mập mờ nhận xét. Cũng tạm thôi. Tiến sĩ Phinia không chắc nên trả lời thế nào. Tôi chỉ đang làm việc trong lĩnh vực này. Lương tháng chắc không đủ tiêu nhỉ. Ông ta lên tiếng, nên mới muốn kiếm thêm chút đỉnh. Dứt lời, ông ta mỉm cười. Phinia nheo mắt, thận trọng quan sát ông ta. Nghe giọng điệu và cách nói đầy ẩn ý, cô ấy nhận ra người đàn ông này không đơn giản, nhưng mức độ không đơn giản đó đến đâu thì cô ấy chưa rõ. Chỉ là số ít, vùng xám, hay hoàn toàn chìm trong bóng tối. Con người là vậy, chẳng ai hoàn toàn sạch sẽ, mỗi người đều có góc khuất riêng. Trong thế giới đầy cạnh tranh này, chính cô ấy khi còn trẻ cũng từng bị gọi là kẻ phản diện nhỏ của lớp. Nhưng theo thời gian, mọi thứ dần thay đổi. Là một nhà nghiên cứu về tiến hóa con người, Phinia cảm thấy bản thân thật may mắn vì đã học được nhiều điều từ lĩnh vực này. Nó giúp cô ấy hiểu rõ sự khác biệt giữa con người và nhân tính. Trở thành con người thì không khó, nhưng để có nhân tính lại không dễ dàng. Điều khác biệt giữa nhân loại và người thường là khả năng phân biệt giữa điều mình thích và điều đúng đắn. Con người thường làm điều khiến mình vui, thay vì điều đúng. Ngày trước, Phinia là người luôn làm theo ý thích, chọn những gì thỏa mãn mong muốn cá nhân mà không mấy bận tâm đến đúng sai. Cô ấy thiếu kiên nhẫn, bướng bỉnh, luôn cứng đầu và không chấp nhận thất bại, lời nói luôn đi trước suy nghĩ. Hay phát ngôn tùy tiện mà chẳng quan tâm đến cảm xúc của người nghe. Lúc này đây, Phinia cảm thấy vô cùng biết ơn giáo sư Nitsara, người đã luôn tin tưởng cô ấy. Và còn một người khác nữa, người mà cô ấy đang nỗ lực từng ngày để chứng minh rằng cô ấy đã không còn là cô nàng bướng bỉnh của ngày xưa nữa. Bởi vì sự bốc đồng trước đây mà đã mang lại nhiều hậu quả tiêu cực cho cuộc sống hiện tại của cô ấy. Dù bây giờ, cô ấy luôn ưu tiên làm điều đúng hơn là làm theo ý thích của mình, dù lời đôi khi vẫn đi trước suy nghĩ, nhưng bộ não cô ấy đã bắt đầu theo kịp. Kinh nghiệm đã dạy cô ấy nhiều bài học vô giá, rằng hành động theo người khác hoặc theo xu hướng chung dễ suy đổi đến mức khó tin, nhất là khi những hành vi ấy được cho là đúng, dù thực tế không phải vậy. Cuộc sống luôn đầy rẫy những cạm bẫy, từ quá khứ cho đến tương lai, những hiện tượng này vẫn sẽ tồn tại. Chúng ta không thể mong chờ cuộc đời luôn như ý, vì cuộc sống vốn không dễ dàng. Nhân loại tồn tại cho đến ngày nay vì biết thích nghi với sự thay đổi. Có lẽ, để tiếp tục tồn tại, con người cần phải học cách làm điều đúng đắn ngay cả khi nó không hợp ý mình. Đôi khi, những việc như thế không phải vì tiền. Phinia đáp lại một cách điềm tĩnh, trên môi nở một nụ cười huyền bí. Vậy sao? Ông ta dựa lưng vào ghế, mỉm cười. Trước mặt ba người chỉ có một cốc nước lọc, họ còn chưa gọi món. Tôi không nghĩ còn lý do nào khác, nếu không vì tiền, thì là vì cái gì? Nếu tôi vì tiền, tôi đã không ngồi đây. Phinia đáp, nhưng tôi cũng không phản đối những người cố gắng vì tiền. Đôi khi, tiền có thể là thứ duy nhất còn lại trong cuộc đời họ. Không có tiền, thì cuộc sống quả là khó khăn nhỉ. Panuquat cười nói, điều đó tôi không phủ nhận. Lần này, nữ tiến sĩ gật đầu tán thành, nhưng đặt cả đời mình vào tiền bạc, với tôi, là tự hạ thấp bản thân. Cuộc sống nên có thứ quan trọng hơn cả tiền bạc. Ông ta chỉ mỉm cười, coi đó là câu trả lời. Tôi đưa ra giá 30 triệu, cô thấy sao? Tôi có thể trả bằng tiền mặt. Ông ta hỏi, có người khác ra giá cao hơn một chút. Phinia mỉm cười đáp, nhưng tôi chưa chốt với họ, vì muốn nói chuyện với ông trước. Có thể nếu chúng ta thỏa thuận tốt, giá cả không phải điều quan trọng nhất. Vậy sao? Panuquat đáp, nếu thế thì tôi bắt đầu tin cô không phải người đặt tiền bạc lên hàng đầu rồi. Tôi muốn tìm một đối tác có thể hợp tác lâu dài. Phinia giải thích, tôi vừa từ nước ngoài về, muốn làm quen thêm những người trong ngành, để sau này khi có món hàng phù hợp, có thể tìm được người mua thích hợp. Tôi hiểu. Panuquat gật đầu tỏ vẻ đồng tình, nếu cần gì, thì cứ liên hệ trực tiếp với tôi. Nói xong, ông ta lấy từ túi áo ra một tấm danh thiếp đưa cho Phinia. Panuquat Sufibun, Thong Cút, anh không cần lo về tiền hoa hồng đâu. Lúc này, Phinia quay sang Thong Cút, người đã giới thiệu cô ấy với Panuquat. Tôi sẽ lo phần đó ổn thỏa. Lần sau nếu có giao dịch, tôi cũng sẽ liên lạc với anh trước. Phinia nói thêm, nhưng với món hàng này, tôi cần cẩn thận chọn người mua. Vì nghiêm túc mà nói, người ra giá rất coi trọng món đồ này. Nếu một ngày cô quyết định giao món đồ đó cho tôi, có thể liên hệ với tôi bất cứ lúc nào. Panuquat đáp. Rất hân hạnh, ông Panuquat. Phinia đáp ngắn gọn. Tôi có thể hỏi, người ra giá cao hơn tôi là ai không? Câu hỏi của ông ta khiến Phinia suy nghĩ một lúc. Cô ấy cảm thấy nếu trả lời khéo, có lẽ sẽ thu thập được thêm thông tin từ ông ta. Cô ấy nhận thấy Thong Cút cũng quay đầu nhìn mình. Thực ra, người mua này không phải do giáo sư Thong Cút giới thiệu. Phinia chần chừ trả lời, mà là thông qua một người bạn của tôi. Sau đó, cô ấy thấy Panuquat gật đầu tỏ vẻ hiểu. Anh ta tên là Phifat Chayaki, không biết ông có quen không? Phinia quan sát và nhận ra khi nghe đến cái tên này, đối phương có hơi dịch người trên ghế.
Cái tên này cô ấy biết được từ quá trình điều tra, rằng Phi Phát là em trai ruột của Pichai Chayaki, một nhà buôn đồ cổ khét tiếng, cũng là người thuê chiếc máy bay bị rơi trong vụ tai nạn đó. Trên thực tế, Pichai là một trong những nạn nhân được xác định danh tính và đưa về đầu tiên, vì thi thể ông ta được bảo quản khá nguyên vẹn, giúp quá trình nhận dạng diễn ra nhanh chóng. Phinia cố ý nhắc đến Phi Phát vì cô ấy nghĩ cái tên này có thể khiến Panuquat phản ứng. Đặc biệt khi trong giới buôn cổ vật Ai Cập, có rất nhiều người biết đến Phi Phát. Vậy sao? Panuquat sau đó im lặng một lúc rồi nói, tôi nghe nói anh trai cậu ta vừa qua đời. Thật sao? Phinia giả vờ ngạc nhiên, tôi hoàn toàn không biết chuyện này. Tôi có quen biết Pichai một chút, Thong Cốt, người vốn im lặng từ đầu, đột nhiên lên tiếng. Nhưng tôi ít tiếp xúc với Phi Phát vì anh ta luôn tìm cách ép giá. Thong Cốt nói với một nụ cười bất lực. Đúng là một người, khó khăn, nhỉ? Phinia đùa nói. Đúng vậy, Thong Cốt cười đáp, nên tôi thường làm việc với Pichai hơn. Đáng tiếc, ông ấy qua đời ngay lúc tuổi vẫn còn khá trẻ. Trước khi tai nạn xảy ra, tôi còn đang bàn chuyện với ông ấy. Ông ấy là một trong những người trên chiếc máy bay xuất hiện trong bản tin sao? Phinia tỏ vẻ ngạc nhiên, giọng như thể vừa bị sốc. Đúng vậy, vị giáo sư trẻ đáp với vẻ bình thản. Vậy cuối cùng người ta đã xác định chiếc máy bay đó thực sự bị tai nạn. Phinia tiếp tục hỏi, rõ ràng cô ấy rất quan tâm. Nói đến đây, Thong Cốt cũng là một người trong cuộc, nhưng anh ta rất hiếm khi tiết lộ bất kỳ tin tức nào. Tôi mới về nước nên cũng chỉ nghe loáng thoáng chuyện này. Phinia nói thêm, theo những gì tôi nghe được từ giới buôn đồ cổ, thì đúng là như vậy. Anh ta trả lời, nhưng tin tức từ giới này, luôn cần kiểm chứng thêm. Thôi được rồi, lúc này, Panuquat xen vào, giờ chúng ta cũng đã quen biết nhau. Ông ta đứng dậy, nếu cô quyết định, thì cứ liên hệ với tôi. Rất vui được gặp cô, tiến sĩ Phinia. Tôi cũng vậy, Phinia trả lời, sau đó nhìn theo bóng Panuquat rời khỏi nhà hàng, mới cúi xuống nhìn tấm danh thiếp ông ta đưa, đọc lại tên ông ta một lần nữa rồi mới bỏ vào túi. Đợi mãi cho đến khi Panuquat đi xa, nữ tiến sĩ mới quay lại chủ đề trước đó, hỏi Thong Cốt. Vậy, giáo sư Thong Cốt, anh có nghe nói chiếc máy bay đó thực sự gặp nạn phải không? Phinia thấy anh ta gật đầu. Khi mới nghe tin, tôi thực sự cũng rất sốc, Thong Cốt nói, tôi nhớ lần cuối cùng nói chuyện với ông ấy, chúng tôi có nhắc đến các xác ướp cổ đại. Ông ấy còn kể về một triển lãm ở Paris mà ông định đi dự, nơi trưng bày các hài cốt người cổ đại, với hàng trăm các vị khách mời. Ông ấy thậm chí còn mời tôi đi cùng, nhưng tôi có hội thảo phải chủ trì nên không thể tham gia. Nếu không, có lẽ tôi cũng đã ở trên chuyến bay đó rồi. Điều này rất trùng khớp với những gì Phinia nghe được từ cô bạn ở Anh. Ban đầu dự định rời đi, nhưng cô ấy quyết định gọi thêm vài món để kéo dài thời gian trò chuyện với Thong Cốt, hy vọng anh ta sẽ tiết lộ thêm chút thông tin giá trị. Thế còn những người khác trên máy bay, có ai khác thiệt mạng không? Cô ấy hỏi trong khi chờ các món ăn được mang lên. Hầu hết là những người bạn của ông Pichai. Tôi nghĩ ông thuê máy bay có lẽ để kiếm chút hoa hồng, nhưng không ngờ lại gặp nạn. Nghe nói trên đó toàn là những nhà sưu tầm cổ vật giàu có. Vụ tai nạn này đã khiến giới buôn bán đồ cổ và các nhà sưu tập chịu tổn thất lớn. Vậy những hài cốt xác ướp mà ông ấy từng nhắc đến thì sao? Mọi chuyện tiến triển tới đâu rồi? Cô ấy tận dụng lúc phục vụ đang mang đồ ăn lên để hỏi, tránh làm lộ sự tò mò quá mức. Pichai cũng quan tâm đến vấn đề này khá nhiều, nhưng về phía Phi Phát thì tôi không rõ lắm. Vậy à, Phinia khẽ gật đầu, tôi đang dự định gặp Phi Phát, anh có muốn đi cùng không? Không cần đâu, anh ta từ chối ngay lập tức. Nếu có tin tức, tôi sẽ báo anh. Ngoài ra, nếu đạt được thỏa thuận với Phi Phát, tôi sẽ gửi anh 3% hoa hồng, coi như lời cảm ơn. Không cần khách sáo đâu, tiến sĩ Phinia. Thong Cốt trả lời, tôi không quá bận tâm chuyện này, chỉ cần cô giúp tôi lo chuyện thực tập sinh là tôi đã biết ơn rồi. Đó là hai chuyện khác nhau mà, giáo sư Thong Cốt. Phinia nói, tôi sẽ không gộp hai chuyện đó lại hay coi như điều kiện đâu. Nếu có tin mới, tôi sẽ báo anh. Vậy cứ theo như sắp xếp của cô, tiến sĩ Phinia. Thong Cốt trả lời với một nụ cười tươi trên môi,